Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục series các món kho nha. Mình sẽ đãi cả nhà món giò heo kho sả ớt đặc biệt hấp dẫn này. Cách làm đơn giản nhưng luôn ngon và chắc chắn thành công cho dù bạn thực hiện lần đầu. Giò heo lên màu caramel đẹp, thịt mềm, ngấm sâu vị sốt kho, hòa cùng mùi thơm, vị cay nhẹ của sả, của ớt, vô cùng kích thích vị giác. Phần da và gân giòn sần sật rất là thích, ăn nhiều mà vẫn không ngán. Món này kết hợp với cơm nóng thì ngon hết sảy luôn nha. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay thôi. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị trước khi thực hiện. Đầu tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu thơm. Mình băm sả ra, mình xắt ra rồi băm cho dễ ha các bạn. Món này mình sử dụng sả hơi nhiều một chút nha. Còn phần đuôi sả thì các bạn đập dập ra và bó lại cho gọn gàng ha. Tiếp theo là hành tím nè. Mình băm nhỏ ra. Mình dùng khoảng 4 củ. Tỏi này thì mình sử dụng 4 tép to. Mình băm nhuyễn ra luôn nha. Băm thêm vài trái ớt. Bạn nào thích ăn cay nhiều thì mình cho nhiều hơn nha. Bạn nào không ăn cay được thì mình có thể bỏ qua, hoặc mình sử dụng ớt sừng loại không cay á. Giò heo này thì mình cắt khoanh ra như thế này để kho cho nhanh mềm ha. Mình đã rửa sạch rồi. Bây giờ mình sẽ rửa qua nước sôi một lần nữa để bán đi mùi hôi nha. Mình cho thịt vào thố nè. Cho vào 1 muỗng cà phê muối và cho nước sôi vào, ngâm trong 5 phút. Sau đó mình vớt ra để cho ráo nước. Rồi mình cho qua thố ướp luôn nè. Với 1 kg khoanh giò thì mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng canh đường thốt nốt. Nếu không có đường thốt nốt thì bạn sử dụng đường cát cũng được. Nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh nước màu đường. Cách thắng nước màu thì mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Các bạn vào tham khảo nha. Trộn đều lên cho giò heo thấm gia vị. Tiếp theo thì mình cho nửa muỗng canh hành tím, nửa muỗng canh tỏi băm và 1 muỗng canh sả băm, 1 muỗng cà phê ớt băm. Trộn đều lên một lần nữa và mình để 30 phút cho thịt thấm gia vị. Sau 30 phút rồi mình bắt đầu kho nha. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu nè. Dầu nóng thì mình cho sả vào trước nha các bạn. Cho khoảng 1 muỗng canh rưỡi. Xào lên. Tiếp đến thì mình cho hành tím, tỏi, mỗi thứ 1 muỗng cà phê. Ớt băm thì tùy thích hết các bạn. Xào lên với lửa vừa nè. Khi nghe mùi thơm và nó se mặt lại là được. Không cần phi vàng nha các bạn. Tiếp tục thì mình cho giò heo đã ướp vào nè. Xào đều lên cho giò heo thấm gia vị. Cái phới màu đỏ này mình dùng là phới silicon chịu nhiệt tới 400 độ F lận. Không sao đâu nha. Vì có bạn tưởng muỗng nhựa bình thường đã nhắc nhở. Mình cảm ơn bạn nha. Mình xào từ 5 đến 6 phút. Nước ướp còn lại các bạn cho vào luôn ha. Khi thấy giò heo nó săn lại như thế này thì mình cho vào 350ml nước dừa nè và 350ml nước. Tổng cộng là 700ml đó nha các bạn. Sả khúc lúc nãy các bạn cho vào luôn ha. Bây giờ mình tăng lửa lớn lên cho nhanh sôi. Nhớ hớt bọt nha các bạn. Sau đó thì mình nêm vào 3 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê muối,
Bây giờ thì các bạn hạ lửa nhỏ vừa để kho. Trên mặt nước nó vẫn sôi nhẹ, đủ nhiệt để cho giò heo nhanh mềm hen các bạn. Lưu ý là trong quá trình kho, các bạn nhớ trở mặt để giò được mềm đều nha. Sau 40 phút, sả khúc nó đã ra nước thơm rồi thì mình vớt bỏ ra. Và mình nêm thêm vào nửa muỗng canh đường. Và muốn cho nước kho có màu nâu sáng đẹp và có độ sánh nhẹ thì mình cho vào 1 muỗng canh tương ớt. Mình sử dụng tương ớt Jolimet hoặc ABC sẽ ít cay và cho màu đẹp đó các bạn. Mình thử lại nha. Theo mình thì vừa ăn rồi đó các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Phần sả khoanh lúc nãy chừa lại đó, mình có thể cho nguyên khoanh hoặc mình băm ra cũng được ha, tùy thích nha các bạn. Mình cho 1 muỗng canh sả vào lúc này, món ăn mình rất là thơm luôn đó các bạn. Mình trộn đều lên và hạ lửa thật nhỏ, kho thêm 10 phút nữa. Tùy theo giò heo lớn hay nhỏ mà thời gian kho có thể chênh lệch từ 40 đến 60 phút tính từ khi nước sôi. Lượng nước còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được nha. Mình tắt bếp luôn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món giò heo kho sả ớt rồi đó. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Thơm quá các bạn ơi. Mình múc ra đĩa và dùng cơm thôi. Thịt giò heo và da heo có màu nâu đỏ caramel, điểm thêm màu sắc là sả ớt bám bên ngoài, làm món ăn thêm phần hấp dẫn. Mình cắt thịt giò ra cho các bạn xem nè. Thịt giò vừa mềm và vẫn giữ được độ giòn của da, của gân heo. Giò heo thấm vị đậm đà, rất thơm mùi sả đặc trưng, thêm chút ớt cay cay rất hấp dẫn nữa nè. Nước kho có độ sánh nhẹ và thịt thơm ngọt đậm đà nhờ có chất ngọt tự nhiên từ xương giò nữa đó các bạn. Trong bữa cơm các bạn có thể kết hợp món này với một tô canh khoai mỡ hoặc canh rau cải nấu tôm rất là hợp gu luôn. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like ủng hộ tinh thần cô Ba Bình Dương nha. Chia sẻ cho bạn bè cùng xem và bấm đăng ký để xem những video mới nhất nhé. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.